Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Mình là Lão Ngô đây. Đến với video ngày hôm nay thì mình chúc tất cả các bạn một ngày thật là vui nha. Video ngày hôm nay mình làm về những điều cần biết về cách đào tạo và cải thiện cầu thủ. Thì mình cũng xin lỗi các bạn nhiều nha, do cái công việc bận rộn quá, không làm video sớm được. Các bạn thông cảm cho mình với nha. Đến với cái nội dung chính ngày hôm nay mình sẽ đi từng yếu tố một cách chi tiết để các bạn dễ hiểu. Thì trước tiên mình muốn đào tạo từng cầu thủ, từng vị trí thì các bạn phải nắm được các yếu tố quan trọng này thì mới đào tạo từng cầu thủ, từng vị trí mới thành công được nha. Thì đào tạo cầu thủ là một trong những yếu tố quan trọng nhất trong cái game Top 11 này nha các bạn. Vậy thì làm thế nào để cầu thủ của các bạn phát triển nhanh hay chậm, nó còn phụ thuộc vào 6 yếu tố này nha. Thì giờ mình sẽ nói cái yếu tố thứ nhất, đó là kỹ năng trung bình. Cái kỹ năng trung bình đây cũng có thể gọi là số sao của cầu thủ. Vì số sao của cầu thủ nó phản ánh chất lượng trung bình của cầu thủ. Thì cầu thủ ít sao đạt điểm kỹ năng nhanh hơn so với cầu thủ nhiều sao. Ví dụ ở đây mình có hai cầu thủ đều là 23 tuổi, nhưng số sao của hai cầu thủ chênh lệch nhau. Một anh là gần 5 sao, anh này là gần 5 sao nè các bạn, còn một anh là gần 4 sao. Thì cái điểm trung bình phòng thủ của cái anh ít sao đạt điểm kỹ năng nhanh hơn so với cái cầu thủ kia nha các bạn. Thì các bạn thấy không, ít sao nhưng cái phòng thủ lại trắng hết nè, nó lại trắng hết, chứ không đen như cái cầu thủ này. Nó bị một dòng đen này các bạn, nó bị một cái dòng đen. Thì ít sao nhưng mà cái điểm trung bình kỹ năng nó sẽ hấp thụ nhanh hơn là so với nhiều sao nha các bạn. Nói chung là càng nhiều sao là càng phát triển chậm hơn, nó sẽ phát triển chậm hơn cầu thủ ít sao. Thì có bạn hỏi mình là liệu cái điều này nó có phải là cách để dùng nick khác trên các bạn 1-2 cấp không? Cái ví dụ như là cấp 4, cấp 5 đi hỗ trợ cấp 1, cấp 2 vậy đó các bạn. Cái kiểu như là Việt Nam gửi con cưng qua nước ngoài vậy đó. Thì cái cầu thủ 3 sao ở cấp 4 sẽ là cầu thủ 4 sao ở cấp 3. Vậy việc cấp 4 cần làm là cho em nó phải luyện tập thường xuyên nè, kể cả kỹ năng đặc biệt, rồi làm cú tốc hành từ 3 sao lên 5 sao. Thì cái lúc đó ở cấp 3 á, cầu thủ sẽ là 6 sao. Rồi sang cái mùa mới á, cấp 4 bán lại cái cầu thủ đó cho cấp 3. Thế là cấp 3 là được luôn hẳn một em 5 sao trẻ tuổi ở mùa mới luôn nha các bạn. Thì vậy mình xin thưa, cách đó rất là hay, rất là ok, nhưng vấn đề là có ai dám nhận để đào tạo cho cầu thủ của các bạn hay không mới là điều quan trọng. Chứ mình thấy là cứ tự mình đào tạo vẫn là tốt hơn nha các bạn. Chẳng ai mà đi lấy lúa mà đãi gà rừng hết á. Gà nhà chưa thấy đâu mà đi nuôi gà rừng. Đấy. Thì mình nói tiếp tới cái yếu tố thứ hai nha, là cái cường độ tập luyện và các loại hình đào tạo. Mình vô bài tập này. Thì cái cường độ càng cao thì mức độ phát triển càng nhanh, nên là các bạn chọn cái bài tập từ khó cho tới khó. Đây, từ khó cho tới khó thì cầu thủ nhanh lên hơn nha các bạn. Nhưng là hãy nhớ một điều là luôn luôn đào tạo sau khi bạn chơi tất cả các trận đấu trong ngày nha. Thì như mình ở đây là chuẩn bị có một trận rồi nè, nhưng mà mình chưa tập luyện, để đá xong mình sẽ tập luyện sau. Thì
Các bạn nên nhớ là vậy. Cứ đá xong hết tất cả các trận trong ngày thì mới cho cầu thủ của mình tập luyện nha. Để làm sao để đảm bảo cầu thủ đó có đủ thể lực cho các trận đấu tiếp theo. Cầu thủ của các bạn sẽ phục hồi là từ 6%. Đây, từ 6% thể lực cỡ mỗi 3 giờ này các bạn. Vì vậy nếu mà bây giờ là 1 giờ đêm đi, ví dụ vậy. Bây giờ ví dụ như là 1 giờ đêm. 1 giờ đêm và đến cái trận tiếp theo của mình là 12 giờ tối. Thì mình sẽ khôi phục được là 42% cái thanh thể lực. Cái điều đó là có nghĩa là mình nên huấn luyện cho đến khi cầu thủ còn có 55%. Và đến khi đá là các cầu thủ sẽ đạt được cái thể trạng tốt nhất nha các bạn. Mà lưu ý là các bạn hãy cẩn thận, cố gắng không để cầu thủ quá mệt mỏi. Vì cái điều này nó ảnh hưởng trực tiếp đến cầu thủ khi thi đấu nha các bạn. Một cầu thủ được gọi là có thể chấp nhận được khi mà ra sân đó là cầu thủ đó có thể lực ít nhất là phải 80%. Vì vậy mà ngoài cái việc mà cân nhắc các bạn cho cầu thủ tập thì nên tìm cách tích lũy được nhiều cái thẻ xanh nha các bạn. Cái thẻ badge xanh, thẻ badge xanh. Thì mình cũng đã làm một cái video cách kiếm badge xanh miễn phí. Mình sẽ để cái link ở phần mô tả. Thì các bạn nào chưa coi thì các bạn có thể tham khảo ở dưới phần mô tả đó nha. Cái yếu tố thứ ba đó là về độ tuổi. Tuổi cầu thủ. Cái tuổi cầu thủ của các bạn là từ 18 cho tới 21 là giai đoạn phát triển nhanh nhất, đặc điểm kỹ năng tốt nhất, hấp thụ kinh nghiệm tốt nhất, là giai đoạn phát triển đẹp. Theo mình là vậy. Từ 22 cho tới 25 là khá ổn, có thể chấp nhận được. Còn mà từ 26 đến 29 là vẫn cải thiện được nha các bạn, nhưng mà rất chậm lắm. Và ngoài ra là các cầu thủ trên 29 tuổi trở lên 29 tuổi trở lên hầu như là phát triển rất chậm. Vì nhà rồi, đội hình của mình không có cầu thủ nào 29 tuổi nào hết nha các bạn. Mất thời gian lắm các bạn ơi. Thời gian đó mình tập trung cho các cầu thủ khác hay hơn. Yếu tố thứ tư đó là cái mức độ cơ sở đào tạo của bạn. Mình vô sân bãi coi cho các bạn xem luôn này. Đây. Thì các bạn là cần phải cải thiện cái cơ sở đào tạo của các bạn đến mức tối đa có thể nha. Đến mức tối đa có thể nha. Không chỉ là sẽ nhận được badge xanh thường xuyên và nhiều hơn đâu, mà còn làm cho cái tốc độ tăng trưởng của cầu thủ của các bạn đó nó nhanh hơn rất là nhiều nha. Nếu mà cơ sở tập luyện của các bạn quá yếu đi, quá chán đi, thì sẽ làm tăng khả năng bị chấn thương của cầu thủ thôi. Nhưng mình đang ở cấp độ 3 nè, nhưng mà cái sân tập của mình đã level 4 rồi là các bạn thấy không? Đã level 4 rồi. Đã level 4 rồi. Và mình sẽ nâng cấp tiếp nữa, chứ không phải dừng ở đây đâu. Mình sẽ nâng cấp tiếp nữa cho đến khi không xây dựng được nữa thì mới thôi. Cái yếu tố thứ 5 đó là về cầu thủ. Thì cầu thủ của các bạn càng nhiều tiền khi chuyển nhượng đó thì nó càng phát triển nhanh. Thì càng trẻ, càng ít sao thì nó phát triển nhanh thôi các bạn. Các bạn đừng có lầm là những cái cầu thủ 18 tuổi ít sao mà nó ít tiền đâu nha. Đôi khi các bạn sẽ gặp được ở những mỗi phiên chuyển nhượng đó, nó có những cái cầu thủ 18 tuổi mà chỉ có 3 sao thôi, nhưng cái giá lại rất là cao. Giá trị nó nằm ở đó các bạn. Nên là các bạn lưu ý chuyển nhượng nha. Yếu tố thứ 6 đó là
các bạn nên cho cầu thủ nó ra sân nhiều hơn, chơi bóng nó thường xuyên hơn. Thì cầu thủ cần được luyện tập và đá thường xuyên. Thì tuy nhiên nó cần chú ý đến cái thể lực nha các bạn. Và các bạn nên là tích lũy cái thẻ bet xanh để dùng khi cần thỉnh thoảng gặp đội yếu hơn đó các bạn. Nên là cho các cầu thủ dự bị vào sân để có cái kinh nghiệm trận mạc nè, và cũng là cái cơ hội để các cầu thủ chính được nghỉ ngơi. Thì đó là 6 cái yếu tố mà mình đúc kết lại khi chơi top 11. Còn một cái kinh nghiệm mà cái theo mình á, không có nhiều người chơi cái top 11 này để ý đâu các bạn. Cái đó là sự phát triển của một cầu thủ bất kỳ còn phụ thuộc vào cái độ tuổi trung bình của toàn đội đó các bạn. Với một cái đội hình mà toàn các cầu thủ 18, 19 tuổi thôi, nó sẽ khó là có thể phát triển nhanh được. Có nhiều bạn nói mình là tớ mua cái cầu thủ trẻ, cái cầu thủ giá cao, nhưng sao lại phát triển chậm hơn cái đội hình của bạn vậy? Thì các bạn thử suy nghĩ đơn giản thế này thôi. Các bạn mới học hết lớp 1 lên lớp 2, muốn giỏi hơn các bạn lớp 2 cùng trang lứa với các bạn đó, thì các bạn tất nhiên là các bạn phải đi học, đi hỏi từ các bạn đi trước. Giờ là các bạn nó học lớp 3, lớp 4. Thì trong top 11 này cũng vậy thôi các bạn. Các cầu thủ trẻ mới lên cũng cần phải học hỏi của những đàn anh, những cái cầu thủ mà có tuổi hơn thì mới nhanh lên được chứ. Giờ các bạn thử nghĩ coi, đúng không? Nó đơn giản mà. Thì trên đây là những cái kinh nghiệm cá nhân của mình chia sẻ với các bạn một cách cụ thể và chi tiết nhất rồi. Thì nó có cái thiếu sót hay là còn cái cách nào mà mình chưa biết á, thì các bạn hãy comment phía bên dưới cho mình biết với nha, để cùng nhau xây dựng cái đội bóng của mình nó phát triển mạnh mẽ hơn. Thì cái video của mình tới đây thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình với nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của mình, và hẹn các bạn ở những video tiếp theo. Tạm biệt.